Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ một món ăn mà mình có thể dùng như là bữa cơm hàng ngày hoặc là dùng món để đãi tiệc. Món này tên là gà giòn sốt cam. Mỗi lần đi nhà hàng thì Victor nhà Diễm rất là thích, vì vậy Diễm cũng muốn làm thử và Diễm thấy ngon không thua kém một nhà hàng nổi tiếng luôn. Cách làm như thế nào? Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món gà giòn sốt cam này với Diễm nha. Đầu tiên Diễm đi giới thiệu thịt gà trước. Thịt gà thì tùy mình thích nha. Mình có thể dùng thịt đùi gà, thịt ức gà hoặc là gà còn xương cũng được luôn. Hôm nay thì Diễm dùng cái thịt đùi gà trên đã lóc xương và bỏ da. Cái công thức này thì mình cần 600g. Nếu mà mình thích ăn béo nhiều và thơm hơn, mình có thể dùng cái thịt gà có da luôn cũng được. Đùi gà thì hơi khó cắt hơn là thịt ức gà, mình cắt nó dễ bị rụng đó. Nhưng mà mình cứ canh ngay cái thớ mà mình cắt thôi. Mình cắt một miếng nó có kích thước khoảng từ 2 x 2 cm hoặc là 3 x 3 cm cũng được. Miếng to chút thì khi mà mình ăn thịt gà bên trong nó còn ẩm nó sẽ ngon hơn. Những miếng thịt gà rụng thì cũng không sao, chút nữa mình chiên mình kẹp chung với lại những miếng thịt gà lớn nó không có bị rã ra đâu. Bây giờ mình nêm nếm nha. Diễm cho vào đây 2g muối, cách đo bằng muỗng thì Diễm ghi ở phần miêu tả video. 6g bột nêm gà, 1/2 muỗng cà phê tiêu trắng, nếu không có tiêu trắng thì mình dùng tiêu đen cũng được. 1/2 muỗng canh rượu trắng, nếu mà không có rượu trắng thì mình bỏ qua nha, rượu giúp cho thịt gà nó thơm hơn chút thôi. Đeo bao tay vào và nhẹ nhàng mình bóp cho cái thịt gà này nó thấm đều với lại gia vị. Sau đó mình sẽ để cho thịt gà nghỉ 30 phút nha. Còn nếu mà mình muốn làm liền cũng được luôn. Cái món này thì làm rất là nhanh và dễ. Trong thời gian này thì Diễm đi pha bột để tẩm vào thịt gà. Bột tẩm thì mình cần 2 loại bột. Đầu tiên thì là 30g bột mì đa dụng. Nếu mà mình có bột mì số 8 hoặc là bột bánh thì cái gà nó lại càng giòn hơn. Tiếp theo là 30g tinh bột khoai tây. Nếu mà không có tinh bột khoai tây mình có thể thay bằng tinh bột bắp, hoặc là mình cho bột năng rồi tí xíu bột gạo vô cũng được luôn. Và 2g bột nổi. Bột nổi thì tùy nha, mình không cho bột nổi cũng được, nhưng mà có bột nổi sẽ giúp cho cái bột nó xốp và nó giòn được lâu. Rồi bây giờ mình dùng cái phới lòng hoặc cây đũa cũng được, mình trộn cho bột nó đều với nhau nha. Rồi để sang một bên. Ở đây Diễm có một cái trứng gà và mình chỉ lấy lòng trắng thôi. Mình dùng lòng trắng trứng để mình tạo cái độ ẩm cho thịt gà, giúp cho bột nó bám dính tốt hơn, mình không có dùng nước nha. Trứng gà này Diễm dùng là trứng gà size lớn Diễm cân luôn vỏ là 65g. Mình cho hết lòng trắng vào trong thịt gà. Rồi mình cũng đeo bao tay vào và mình trộn cho lòng trắng nó thấm đều. Nếu mà mình thấy thịt gà khô quá thì mình có thể cho thêm 1/2 cái lòng trắng trứng nữa nha. Rồi mình cho bột vào. Nếu mà mình chưa có quen thì mình cứ cho từ từ mình chia bột này ra làm 3 lần. Mình cho chút rồi mình trộn lên cho đều. Sau đó mình tiếp tục mình cho cái phần bột thứ 2, thứ 3. Như vậy thì nó sẽ đều hơn. Còn nếu mà làm quen thì mình cứ cho vô một lượt, mình trộn nhanh nha. Mình thấy bột nó vừa thấm đều hết là mình sẽ mang gà này đi mình chiên liền. Trước khi mà cho bột vào trong gà thì mình nên bắt sẵn cái chảo dầu ha. Nhiệt độ sôi của dầu tốt nhất là từ 160 cho tới 180 độ C. Mình không có nên chiên cao quá thì gà nó mau cháy mà nó chưa có vàng. Trong khi nếu mà mình chiên cái lửa thấp quá thì nó không có được giòn. Đó, rồi mình bóc từng miếng gà mình cho vào mình chiên thôi. Thời gian chiên rất là nhanh nha, thịt gà nhanh chín và cái miếng thịt gà này mình cắt nó cũng nhỏ đó. Diễm có canh thời gian thì nó khoảng từ 3 tới 5 phút mình cứ cho thịt gà vào đi, cái miếng thịt gà nào vàng thì mình vớt ra. Mình sẽ chiên 2 lần, lưu ý để cho gà thiệt là giòn thì mình chiên 2 lần. Vì vậy lần thứ nhất mình chỉ chiên cho gà nó vừa vàng thôi, đừng có vàng quá thì lần thứ 2 mình chiên gà nó dễ bị khô. Đó, mình cứ thấy cái miếng gà nào vàng thì mình vớt ra. Sau đó mình tiếp tục mình cho gà vào mình chiên. Cái miếng này là Diễm cũng thấy hơi vàng rồi nè. Mình chiên nó trắng hơn chút cũng được ha. Tại Diễm cũng làm thử 3 lần thì Diễm thấy lần thứ nhất mình chiên cho nó vừa vàng thôi thì thịt gà rất là ngon. Đó, cái này là Diễm vừa chiên xong được lần thứ nhất nè. Bây giờ mình tiếp tục mình cho vào trong chảo dầu đó mình chiên lại lần thứ 2.
Nhiệt độ dầu chiên lần thứ hai á, cũng khoảng từ 160 cho tới 180 độ C. Cái món này á, nếu mà nhà mình có tiệc á, thì mình có thể chiên gà một lần xong mình để ở đó, khi nào mà bắt đầu đãi khách á, thì mình chiên gà lần thứ hai và mình làm sốt đó mình cho lên. Thời gian chiên gà lần thứ hai thì rất là nhanh nha, khoảng chừng 1 cho tới 2 phút à. Mình đảo đều, mình thấy miếng thịt gà nó vàng lên như vậy nè là mình vớt ra được. Gà vớt ra thì mình để lên cái đây như Diễm hồi nãy á, thì như vậy nó ráo dầu, không có nên lót giấy gì ha. Bây giờ Diễm đi làm cái sốt cam. Cam trong công thức này thì Diễm dùng cái cam vàng này. Nếu mà cam xanh có thể nó chua hơn thì lúc mà mình làm mình điều chỉnh cái lượng đường. Mình làm cam tươi cũng được, mà mình làm nước cam trong hộp cũng được luôn nha. Trong nhà hàng thì thường họ làm nước cam trong hộp không à. Mình làm ở nhà thì mình làm nước cam tươi cho nó bổ dưỡng. Đó, mình vắt ra và mình rây lại ha. Mình bỏ cái xác đi. Diễm cắt thêm một ít cam như vậy nè, cắt ra thành từng lát để tí xíu nữa khi mà mình làm xong á, mình trang trí lên cho nó đẹp. Đồng thời cam á, trong cái dĩa đồ ăn nó cũng thơm, làm cho cái mùi gà nó thơm hơn. Lấy một cái nồi nhỏ ha, Diễm đông ra đây 150 ml nước cam. Để tạo vị đậm đà cho cái nước sốt này á, thì mình có thêm 5 gram muối. Về đường á, thì Diễm có 60 gram, là Diễm dùng cái cam này. Cái cam này Diễm nếm cái vị ngọt và nó chỉ chua nhẹ thôi nha. Và mình có thêm ở đây là 15 gram nước cốt chanh. Cần có nước cốt chanh sẽ giúp cho cái nước sốt của mình nó trong á, và nó thơm hơn. Và cuối cùng là 5 gram giấm. Nếu mà cam mình dùng nó chua quá thì mình có thể bỏ qua giấm, nhưng mà Diễm thấy làm sốt nên có tí xíu giấm á, cái vị chua nó mới đậm hơn. Và Diễm có thêm ở đây là 10 gram bột custard hay là bột kem trứng. Diễm dùng hiệu này. Bột custard này á, mình cho vào nó sẽ tạo cái độ sánh cho sốt, đồng thời cái màu nó cũng đẹp và cái mùi nó thơm nữa. Còn nếu mà mình không có cái bột custard này á, thì mình có thể cho tinh bột khoai tây hoặc là tinh bột bắp. Thì mình cho khoảng 6 gram để tạo cái độ sệt cho cái nước sốt đó. Mình khuấy cho thật là đều rồi mình mới bắt lên bếp và mình khuấy nha. Cách làm cái nước sốt cam này á, thì Diễm được anh Hùng chia sẻ cách làm cho Diễm. Món này thì nhà hàng của anh Hùng rất là hay làm ha. Đây là công thức chuẩn của nhà hàng Hoa luôn đó. Mình bắt lên bếp á, thì mình cứ để cái lửa lớn và mình khuấy đều tay nha. Khi mà mình thấy cái hơi nước nó tỏ lên thiệt là nhiều và mình nghe nó sôi thì lúc này cái sốt nó đặc rất là nhanh. Diễm lưu ý là khi cái sốt nó vừa đặc á, thì mình khuấy đều cho nó đặc và nó chuyển sang trong là mình nhắc khỏi bếp liền. Mình đừng có để nó sôi lâu thì làm cho cái vị sốt nó sẽ bị đắng, tại nước cam mình nấu lâu nó đắng đó. Đó, khi sệt như vậy và nó trong thì Diễm nhắc khỏi bếp liền. Và mình khuấy nữa nha, khuấy tí xíu nữa cho sốt nó đều với nhau đó. Và như mình thấy ở đây nè, Diễm múc cho mình xem cái độ sệt. Như vậy thì rất là ngon luôn nè. Tại cái này còn nóng thì mình thấy như vậy, lúc mà nó nguội hơn chút thì nó đặc hơn. Như vậy nó sẽ bám vào cái miếng thịt gà, hấp dẫn lắm. Và cái màu sốt nó vừa trong nó óng ánh nữa. Nhìn cái món ăn đẹp lắm luôn. Món này mình có thể trình bày theo hai cách. Nếu mà mình đãi tiệc á, thì Diễm thấy mình chia ra thành từng phần như vậy nè. Đó, một miếng thịt gà, một miếng cam, rồi mình cho cái nước sốt lên trên. Như vậy á, thì cái thịt gà nó giữ được cái độ giòn và nhìn cái món ăn rất là đẹp. Trong khi nếu mà mình ăn ở nhà hoặc là mình đãi tiệc mà ăn chung đi, dọn đồ ăn ra bàn á, thì mình sau khi mà mình nấu cái nước sốt xong á, mình khuấy cho nó nguội khoảng chừng 30 giây thì bắt đầu mình lấy thịt gà mình đã chiên vàng rồi đó, mình cho vào luôn. Mình trộn lên cho thật là đều thì cái miếng thịt gà nó sẽ thấm đều cái sốt, ăn ngon lắm. Nhưng mà cái cách này á, thì mình làm là mình ăn liền. Tại vì nếu mà mình để chừng 30 phút hoặc 1 tiếng á, thì cái thịt gà nó không còn giòn nữa. Và nếu mà trộn như vậy á, thì Diễm thấy mình ăn chung với cơm mới ngon nha. Còn nếu mà mình để ra thành từng miếng rồi mình cho cái nước sốt lên á, thì mình có thể ăn không, ăn như là món khai vị hoặc là món dữa cũng được. Còn nếu mà trộn ăn chung với cơm như vậy thì mình ăn như là món chính. Cái món này thì trong những cái nhà hàng Hoa hay có lắm luôn. Thịt gà khi ăn á, thì mình sẽ thấy rất là giòn, bên trong thì mặn nhẹ, kết hợp với lại cái phần nước sốt đó, ngọt và chua nhẹ, thơm, rất là hấp dẫn luôn. Diễm làm thử công thức này cũng 3 lần, 3 ngày liên tục luôn để điều chỉnh cái nước sốt làm sao cho hợp nhất á, thì Vitu nó ăn 3 ngày mà nó không có ngán luôn đó. Rất là ngon. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được món gà giòn sốt cam thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm.
Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.